Huấn luyện viên Lào thừa nhận thua tâm phục khẩu phục tuyển Việt Nam. Huấn luyện viên trưởng tuyển Lào Michael Way nhận thua tâm phục khẩu phục trước Việt Nam ở trận ra quân bảng B AFF Cup 2022. Tối ngày 21 tháng 12, chúc mừng đội tuyển Việt Nam có chiến thắng xứng đáng. Màn trình diễn của họ thực sự quá ấn tượng, ông Michael Way mở đầu họp báo. Dù phải thi đấu trên sân khách nhưng với đẳng cấp vượt trội tuyển Việt Nam vẫn làm chủ trận đấu. Đoàn quân dưới trướng huấn luyện viên Park Hang-seo có thời lượng kiểm soát bóng có lúc lên tới 85%. Ưu thế vượt trội ấy giúp tuyển Việt Nam ra nghỉ giữa hiệp với 2 bàn dẫn trước nhờ cú đánh đầu của Tiến Linh và cú đặt lòng cận thành của thủ quân Hùng Dũng. Việt Nam tấn công đa dạng và chúng tôi đã không thể ngăn chặn được họ ghi bàn. Nhà cầm quân người Đức tiếp tục khen ngợi, các bạn chơi quá tốt, gây áp lực lớn và đã thắng hoàn toàn xứng đáng. Ông Michael Way nói thêm, tôi thừa nhận đội tuyển Việt Nam có trình độ, đẳng cấp cao hơn, kinh nghiệm cũng nhiều hơn hẳn chúng tôi. Sự thực là chúng tôi không đủ kỹ năng, kinh nghiệm cũng như thể lực để ngăn cản họ. Dẫu vậy, thuyền trưởng tuyển Lào khẳng định đội bóng của ông sẽ tiến bộ, chơi hay hơn ở những trận đấu tiếp theo. Tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn để nói chuyện với các cầu thủ. Cả đội không được gục ngã, không được mất tinh thần. Tôi sẽ không phạt các cầu thủ khi họ không thể chơi ở trình độ mà họ đạt đến. Thế trận hiệp 2 cũng hoàn toàn thuộc về Việt Nam. Đội cụ thể hóa ưu thế bằng 4 bàn thắng nữa do công của Tấn Tài, Văn Hậu, Văn Toàn và Văn Thanh. Chung cuộc, đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo thắng với cách biệt 6-0. Tôi biết trình độ đội tuyển Lào ở đâu. Chúng tôi phải tập trung cho những trận sau với Myanmar, Singapore và Malaysia. Toàn đội phải nhìn về tương lai. Chúng tôi thua nhưng đã học hỏi được những kinh nghiệm. Tôi nghĩ các cầu thủ có quyền ngẩng cao đầu. Ông nói thêm, kết quả trên giúp Việt Nam tạm thời vươn lên dẫn đầu bảng B với 3 điểm, bằng với Malaysia nhưng hơn hẳn về hiệu số bàn thắng bại. Trận đấu trước đó, Malaysia thắng chỉ nhà Myanmar với tỷ số 1-0. Huấn luyện viên Park Hang-seo, tôi luôn căng thẳng ở trận đấu đầu tiên. Huấn luyện viên Park Hang-seo thể hiện sự hài lòng sau trận thắng 6 sao của tuyển Việt Nam trước Lào trong trận ra quân AFF Cup 2022. Tuy nhiên, ông cũng cho biết mình rất căng thẳng ở trận đấu này. Đánh giá về chiến thắng 6-0 của đội tuyển Việt Nam trước Lào, huấn luyện viên Park cho biết những trận đầu tiên luôn rất khó đoán và có nhiều biến số. Tôi luôn cảm thấy căng thẳng ở các trận đầu tiên. Với người làm huấn luyện viên như tôi, mỗi trận đấu đều cần phải nỗ lực. Tôi cảm ơn các cầu thủ đã thi đấu hết mình. Dù ghi tới 6 bàn nhưng các tuyển thủ Việt Nam vẫn phung phí nhiều cơ hội ở trận đấu với Lào. Mặc dù vậy, huấn luyện viên Park vẫn hài lòng với các học trò. Hôm nay tôi phải khen ngợi các cầu thủ, họ đã nỗ lực hết mình. Không phải trận đấu nào tôi cũng hài lòng với các học trò. Nhiệm vụ tiếp theo của chúng tôi là trận đấu với Malaysia ngày 27 tháng 12. Tôi sẽ phải xem lại băng ghi hình trận đấu với Lào, để đội tuyển Việt Nam có sự chuẩn bị tốt hơn. Về chấn thương của Quang Hải, ông Park cho biết tiền vệ số 19 sẽ được kiểm tra kỹ. Hiện tại Quang Hải bị đau đùi, được cho là căng cơ. Tôi chưa nhận được báo cáo chính xác của các bác sĩ. Tôi chỉ thấy Quang Hải có cảm giác bị giật cơ đùi sau. Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi và làm việc với bộ phận y tế để nắm bắt chính xác tình hình, chiến lược gia người Hàn Quốc cho biết. Sau trận thắng Lào, tuyển Việt Nam trở về nước để chuẩn bị cho trận đấu then chốt với Malaysia vào ngày 27 tháng 12. Nói về trận đấu rất quan trọng này, huấn luyện viên Park cho biết, tôi chưa xem trận đấu giữa Malaysia và Myanmar, thậm chí còn không biết kết quả ra sao. Hy vọng VFF sớm có pha chuyển tới chuyên gia phân tích, sau đó chúng tôi sẽ đưa ra đánh giá. Dư âm đội tuyển Lào 06 đội tuyển Việt Nam, cơn đau đầu dễ chịu của thầy Park. Huấn luyện viên Park Hang-seo và các học trò có khởi đầu như mơ ở AFF Cup 2022 khi giành chiến thắng với tỷ số 6-0 ngay trên sân của Lào. Đúng như dự đoán của giới chuyên môn, đội tuyển Việt Nam đã không gặp quá nhiều khó khăn để giành chiến thắng 6-0 trước đội tuyển Lào trong trận ra quân AFF Cup 2022. Điều đáng nói, 6 bàn thắng của đội tuyển Việt Nam được ghi bởi 6 cầu thủ khác nhau và trải đều ở cả 3 tuyến. Đây là tín hiệu rất tốt của một đội bóng có tham vọng vô địch như Việt Nam. Bởi khi càng vào sâu trong giải đấu, các đối thủ sẽ mạnh hơn nên việc có nhiều cầu thủ trong đội hình biết ghi bàn sẽ khiến đối phương gặp khó trong việc bắt bài. Vẫn còn quá sớm để đánh giá đúng năng lực thực sự của đội tuyển Việt Nam sau trận đấu ra quân và nói về chức vô địch sau trận thắng trên đất Lào. Bởi trên thực tế, đội hình của Lào ở AFF Cup 2022 rất trẻ đến năng lực, ý thức chiến thuật, kinh nghiệm thi đấu và cả thể lực đều thua kém đội tuyển Việt Nam. Việc Lào để thua tới 4 bàn trong hiệp 2 cho thấy rõ sự xuống sức và thiếu kinh nghiệm của các cầu thủ trẻ. Tuy nhiên, không vì thế mà chúng ta xem nhẹ chiến thắng của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo. Bởi thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã thi đấu nghiêm túc, vượt qua được những thời điểm khó khăn để ghi bàn và làm giảm nhuệ khí chiến đấu của đối thủ. Điều huấn luyện viên Park Hang-seo vui nhất có lẽ không phải là tỷ số 6-0, mà đó là các thử nghiệm của ông đã phát huy tác dụng. Nhà cầm quân người Hàn tung ra sân đội hình gần như mạnh nhất trước Lào. Hai cầu thủ chạy cánh là Tấn Tài và Văn Hậu chơi quá xuất sắc khi trực tiếp ghi những bàn thắng rất đẹp cho những ngôi sao vàng. Trên hàng công Tiến Linh thể hiện được giá trị của tiền đạo số 1 Việt Nam thời điểm hiện tại với pha chớp cơ hội rất tốt. Trong khi đó, Hùng Dũng cho thấy khả năng cầm nhịp,
điều tiết trận đấu của mình vẫn rất xuất sắc. Những cầu thủ vào sân thay người như Văn Quyết, Tuấn Hải, Văn Thanh, Tuấn Anh hay Văn Toàn đều để lại dấu ấn. Nếu như Tuấn Hải có pha làm tường tốt để Văn Toàn ghi bàn thì Văn Thanh cũng lập công sau đường chọc khe mang thương hiệu của Tuấn Anh. Nguyễn Hoàng Đức và Phan Văn Đức dù mới trở lại sau chấn thương và bình phục Covid-19 nhưng cũng chơi tốt, để lại nhiều dấu ấn trên sân. Trong khi đó, ba trung vệ đá chính là Thành Trung, Duy Mạnh và Ngọc Hải không phải làm việc vất vả ở trận đấu này. Điều đáng tiếc nhất với huấn luyện viên Park Hang-seo ở trận đấu này có lẽ là Quang Hải, cầu thủ phải rời sân sớm vì bị đau, nhường chỗ cho Văn Quyết. Video đội tuyển Việt Nam 6-0 đội tuyển Lào, bản quyền, FPT. Vạn sự khởi đầu nan, chiến thắng 6 sao trước Lào là liều thuốc tinh thần cực tốt để kích thích sự hưng phấn của các cầu thủ Việt Nam. Mặc dù vẫn còn những trận đấu khó khăn hơn ở phía trước, nhưng sau màn trình diễn trên đất Lào, có thể thấy rằng huấn luyện viên Park Hang-seo đang có một cơn đau đầu dễ chịu. Thắng hủy diệt Lào, đội tuyển Việt Nam khiến cổ động viên châu Á nức lòng. Chiến thắng hủy diệt trước Lào không chỉ giúp đội tuyển Việt Nam độc chiếm ngôi đầu bảng B mà còn khiến cổ động viên châu Á nức lòng. Hết lời khen ngợi thầy trò Park Hang-seo. Đội tuyển Việt Nam đã có trận ra quân AFF Cup 2022 thực sự ấn tượng khi hủy diệt Lào ngay trên sân khách với tỷ số đậm 6-0. Chiến thắng ấy vừa giúp chúng ta độc chiếm ngôi đầu bảng B, vừa khẳng định vị thế của ứng cử viên sáng giá cho ngôi vô địch. Đáng chú ý, kết quả thuyết phục mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo tạo ra không chỉ mang tới niềm vui cho người hâm mộ bóng đá nước nhà mà còn khiến nhiều cổ động viên châu Á nức lòng. Trên YouTube, sau khi chứng kiến màn hủy diệt của Việt Nam trước Lào, cổ động viên có tên Kenia Quang bình luận từ Myanmar gửi lời chúc mừng tới Việt Nam. Họ đã có màn thể hiện rất tốt. Tôi nghĩ rằng nếu cố gắng hơn và hoàn thiện khả năng phối hợp thì Việt Nam sẽ đủ sức giành một tấm vé tới cua Cup 2026. Đồng quan điểm ấy, cổ động viên Senchang VCC của Lào cho biết đội tuyển Lào đã thi đấu rất tốt, nhưng không may là đối thủ của họ là Việt Nam. Nếu kém hơn một chút thì chúng ta đã có thể phải nhận hàng chục bàn thua, nhưng đây mới chỉ là 6. Việt Nam quá khác biệt với chúng ta, họ vượt trội về kỹ thuật, chuyền bóng và kể cả tinh thần đoàn kết. Một khán giả tới từ Indonesia gửi lời chúc đến thầy trò Park Hang-seo. Việt Nam đã thi đấu rất hay, xin chúc mừng. Bên cạnh những lời tán dương cho sức mạnh của đội tuyển Việt Nam, không ít người hâm mộ tỏ ra thất vọng về mặt sân thi đấu ở màn chạm trán nói trên, kể cả là khán giả chủ nhà. Một cổ động viên Lào chia sẻ trên mạng xã hội: xin chúc mừng Việt Nam, các bạn đã có chiến thắng ấn tượng. Trên sân chúng ta là đối thủ, nhưng chúng ta vẫn mãi là anh em. Hôm nay nhìn sân cỏ tôi thấy quá thất vọng khi nó quá xấu và làm ảnh hưởng tới bộ mặt của ban tổ chức. Rõ ràng, thắng lợi 6 sao đã khẳng định được tham vọng cũng như sức mạnh từ những chiến binh sao vàng. Đây là nguồn động lực cho chúng ta hướng đến màn chạm trán Malaysia vào 19 giờ 30 phút ngày 27 tháng 12. Đội tuyển Việt Nam và 4 dấu ấn đáng nhớ dưới thời thầy Park sau trận thắng Lào. Đội tuyển Việt Nam đã có chiến thắng ấn tượng trước Lào trong trận ra quân AFF Cup 2022. Bên cạnh 3 điểm giành được, chúng ta còn tạo ra những dấu ấn đáng nhớ khác dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Ở trận ra quân AFF Cup 2022, tuyển Việt Nam đã không gặp quá nhiều khó khăn để đánh bại Lào trên sân khách với tỷ số đậm 6-0. Chiến thắng này giúp thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo độc chiếm ngôi đầu bảng B một cách thuyết phục bằng điểm Malaysia nhân hơn về hiệu số. Bên cạnh 3 điểm đã giành được, những chiến binh sao vàng còn tạo ra 4 dấu ấn đáng nhớ dưới thời thầy Park sau chiến thắng vừa qua. Đó là: thứ nhất, đội tuyển Việt Nam vừa giành chiến thắng đậm nhất dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Chiến thắng 6-0 vừa qua là kết quả đậm nhất mà tuyển Việt Nam có được dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo. Thậm chí, đây là lần đầu tiên sau 8 năm kể từ trận giao hữu gặp Myanmar vào năm 2014, chúng ta ghi được 6 bàn thắng vào lưới đối thủ mà không để thủng lưới. Tuy nhiên, chiến thắng 6-0 vừa qua chưa phải là kết quả đậm nhất mà những chiến binh sao vàng từng có được ở trận ra quân tại AFF Cup. Còn nhớ, trong khuôn khổ Tiger Cup 2022, tiền thân giải đấu hiện tại, tuyển Việt đã hủy diệt Campuchia tới 9-2 vào ngày khai mạc. Thứ hai, đội tuyển Việt Nam đang trải qua chuỗi trận giữ sạch lưới dài nhất kể từ khi thầy Park lên nắm quyền, chỉ tính các trận đấu với đối thủ là các đội tuyển. Tính cả chiến thắng trước Lào vào tối ngày 21 tháng 12, chúng ta hiện sở hữu 5 trận đấu liên tiếp không để đối phương ghi bàn. Thành tích này bắt đầu từ chiến thắng 2-0 trước Afghanistan ở trận giao hữu hồi tháng 6. Sau đó, tuyển Việt Nam thắng Singapore 4-0, Ấn Độ 3-0 tại giải giao hữu Tam Hùng vào tháng 9 năm nay. Trước khi hủy diệt Lào, những chiến binh sao vàng cũng đánh bại Philippines 1-0 ở trận tập dượt cho AFF Cup 2022. Thực tế, chúng ta từng để Borussia Dortmund ghi bàn hồi cuối tháng 11 nhưng đại diện bóng đá Đức là câu lạc bộ chứ không phải tuyển quốc gia. Thứ ba, Hùng Dũng cùng Dân Hậu có bàn thắng đầu tiên cho đội tuyển Việt Nam. Các tình huống nâng tỷ số lên 2-0 và 4-0 của bộ đôi cầu thủ ấy là lần đầu họ ghi bàn trong màu áo tuyển quốc gia. Chắc chắn, đây sẽ là nguồn động lực lớn để cả Hùng Dũng lẫn Văn Hậu hướng tới một kỳ AFF Cup bùng nổ. Bản thân đội trưởng tuyển Việt Nam cũng là người nhận danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất trận đấu. Thứ tư, Văn Toàn lần đầu ghi bàn tại AFF Cup. Dù đã tham dự nhiều kỳ AFF Cup nhưng bàn thắng vào lưới Lào tới ngày 21 tháng 12 mới là lần đầu tiên Văn Toàn ghi bàn ở giải đấu hàng đầu Đông Nam Á. Đó là pha bóng cho thấy sự quyết đoán cùng khả năng dứt điểm của ngôi sao sinh năm 1996. Đây là điều mà Văn Toàn cần phải thể hiện nhiều hơn trong hành trình sắp tới tại AFF Cup.
Có thể, cầu thủ trưởng thành từ lò đào tạo Hoàng Anh Gia Lai không phải là nhân tố thường xuyên đá chính. Song Anh được xem như phương án dự bị chiến lược của huấn luyện viên Park Hang-seo.